sinh tố, nô kê, cà phê, bia, rượu. Không muốn gì. Nghe. Đừng xinh nè. Cái này là bò. Cái này là cừu. Cái này là thịt gà. Và chúng ta ăn kèm với khoai tây cùng với 3 loại nước sốt, cùng với một ít salad. 3 loại gì vậy? Không biết, trời ơi, đậu xanh hả? Phải không? Cái gì không biết. À, phô mai. Ơi, bồ ăn với chú. Rồi ăn đi em. Đừng ngại nha. Quá tuyệt vời. Cái này là burrito. Dạ, cảm ơn. Cảm ơn.